nhỏ. Cái chỉ còn duy nhất thôi. Chứ là tại vì nó lắp điều hòa nữa không biết còn chơi. Tôi mới nhớ Chuyện về là tôi rắc xếp thôi này. Mình có tiền xây ở đây kiến này. cái nào bảo Cái này đang bỏng rồi. nó ngồi Cái nắng không ở đây đi. như vậy tầm như vậy này thì ông ấy cũng phải chung hay cho Đây là sao? Mua cho mấy đồ ấy. Cái việc của tôi. Cái Valentine một đôi, cái bọc sô-cô-la một đôi. Nhãn nào đấy. sao ra Bán các bạn yêu của mình. Thì nó bảo nó bảo tôi nó không bán. Ông nọ nó giải thích. Thằng yêu của con đấy nó nhắn tin cho tôi. Ở đây tôi nó thằng ấy tôi nó cũng chưa thân. Tôi bảo hai đứa tôi góp nó lại từ chị ấy. Nó hỏi là chị với tôi có yêu nhau à? Tôi bảo là sao? Như chị là bán như anh em. Đâu được xem tin lắm. Thế mình bảo lúc mà mình nói là mình chuyển cái mà nó là chia tay đi nhắn cho tự ở cái mình đây là một cái đợt vừa rồi này đi lại tao không hiểu là sao lúc đấy ta lại ta không hỏi lý do tại sao biết tôi bảo là như vậy mất hài ấy vẫn giữ cái gì của tôi mà mẹ nó biết nó bảo nó lấy nó đôi quần trang các thứ mất say tóc ôm nó khóc mình cứ đéo nhớ mình đi ăn thôi không nhớ người ăn